Kỳ, chơi đùa nhẹ thôi, cắn nó đau nó dám sợ nó đấy à? Chơi nhẹ lên nó mới chơi theo chứ. Không được cắn em nhá, không được cắn mèo nhá. Kỳ nào, lại cắn nó rồi. Nhẹ thôi. Rồi giỏi ngoan, hai đứa nằm ngủ đi, rồi giỏi. Ngủ đi nhá. Tối không được cắn nhau nghe chưa? Lúc tao đi ngủ không được đứa nào cắn nhau nhá. Nhỏi, ngủ ôm nhau ngủ ấm nhá. Nhỏi lắm. Ngủ đi hai đứa ngủ đi nhá. Nhỏi, nhỏi. Rồi đúng rồi, ôm thế nhá, lấy cái chân ôm thế đúng rồi, giỏi lắm. Giỏi lắm. Ừ đúng rồi, ôm nhau ngủ đây nhá, giỏi giỏi đấy, ngủ đi cho nó ấm nhá, giỏi ngủ đi con, hai đứa ngủ đây, tắt điện nhá, tắt điện đi ngủ nhá. Rồi giỏi lắm, hai đứa ngủ đi.